Lúc hai vợ chồng mà trong lúc tối rồi 7 giờ rồi nó mới vô. Xong lúc thằng Hải nó nói á, thôi ta nói thôi để cho hai người làm, để cho con Hoa làm một cái chân đàn ông cũng 68, còn thằng Hải cũng làm cái chân 68 mà sơn treo. Bác ta nói vậy để thôi Hoa làm chung với thằng Hải, thì thằng Hải lâu hơn chút xíu thì thôi đời Hải về luôn rồi tao về, tao mới nghĩ tao có làm đâu, tao ngồi tao đợi hơn tiếng đồng hồ hai người đó mi. Thì thay vì thì nó bắt cái chân 68 với con thằng